vợ cả đang nấu cơm, bà mẹ chồng đi tới gọi cô, bắt cô dừng tay, ra dọn sân trước. Vợ cả nói sắp nấu xong rồi, lại bắt dọn sân, cô không đi. Bà mẹ chồng bắt đầu bắt nạt, bà nói ban đầu là cô nấu cơm, nhưng Xô Ra không chịu dọn sân, vậy sân phải do cô dọn, còn để Xô Ra nấu cơm. Vợ cả không đồng ý đổi việc, cô quay lại tiếp tục nấu cơm. Bà mẹ chồng nói, dù cô nấu xong cơm, sân bên ngoài vẫn là cô dọn, giờ ông bố chồng không ở nhà, trong nhà bà là người quyết định. Vợ cả nói thẳng, cô chỉ làm một việc thôi, hoặc nấu cơm, hoặc dọn sân. Nấu xong rồi, cô không làm gì nữa, xem bà làm được gì cô. Bà mẹ chồng thấy vợ cả không sợ nữa, đành bỏ đi trước. Một lúc sau, bà mẹ chồng gọi Xô Ra tới. Xô Ra tới liền vào bếp nấu cơm, bắt vợ cả đi ra ngoài, nói dù cơm cô nấu xong, cũng tính là mình nấu. Xô Ra tới, bà mẹ chồng liền có chỗ dựa, tiếp tục đuổi vợ cả ra dọn sân. Vợ cả vẫn không chịu đi, bà mẹ chồng liền ra tay, dù bị bắt nạt, vợ cả vẫn không nhượng bộ. Cô hỏi họ có nói lý hay không, sắp nấu xong mới đòi đổi việc, cô nhất quyết không đổi. Nói xong tiếp tục nấu cơm, Xô Ra bảo cô cứ đợi đấy. Một lúc sau, vợ cả nấu xong cơm, Xô Ra lại lao vào đánh cô, bắt cô ra ngoài dọn sân. Hai người đánh nhau ngay trong bếp, đánh từ bếp ra tận ngoài sân, không ai chịu nhường ai. Xô Ra còn kéo vợ cả vào kho, định nhốt cô lại không cho ăn cơm. May có người quay phim ngăn lại, vợ cả nhân cơ hội chạy khỏi kho. Bà mẹ chồng lại bắt vợ cả dọn sân. Vợ cả nói mình đã nấu xong cơm rồi, cô sẽ không dọn sân nữa, việc đó phải để Xô Ra làm. Xô Ra cũng chạy tới bắt nạt cô. Mụ nói ban đầu mình chọn nấu cơm, ai bảo vợ cả đi làm, thì sân đương nhiên là vợ cả dọn. Vợ cả tức giận đánh lại mụ. Bà mẹ chồng thấy Xô Ra bị đánh, liền cùng mụ đánh vợ cả. Con gái lớn thấy họ đánh mẹ mình, liền cầm dép ném vào Xô Ra, nhưng con gái lớn còn nhỏ nên không giúp được gì nhiều. Rất nhanh vợ cả bị Xô Ra đẩy ngã, con gái lớn lại cầm dép đánh mụ. Bà mẹ chồng bảo Xô Ra đi lấy dây để trói vợ cả lại, con gái lớn vẫn đuổi theo ném dép. Bà mẹ chồng còn ra tay với con gái lớn, trẻ con bà ta cũng không tha. Bà mẹ chồng quá độc ác. Xô Ra không tìm được dây, mụ cầm khăn choàng quay lại rồi chồng vào cổ vợ cả. Người quay phim thấy họ bắt nạt vợ cả, liền chạy tới can ngăn, nắm tay Xô Ra bắt mụ dừng lại. Xô Ra còn bảo người quay phim đừng xen vào. Mụ nói hôm nay phải cho vợ cả biết tay, rồi lại cầm khăn chồng tiếp vào cổ vợ cả. Người quay phim lại gỡ khăn ra, vợ cả mới thoát được. Cô đứng dậy đánh nhau lại với Xô Ra. Lần này vợ cả cuối cùng cũng phản công được, nhưng bà mẹ chồng thấy Xô Ra chịu thiệt, lại xông vào đánh vợ cả. Bà mẹ chồng đúng là kẻ phá hoại, bà ta mới là người nên bị đuổi đi, cho bà ta ra ngoài lang thang. Vợ cả bị họ đánh đến nằm bệt dưới đất. Bà mẹ chồng nói cho vợ cả thêm một cơ hội, nếu vợ cả gánh hết mọi việc trong nhà thì họ sẽ tha cho cô. Đúng lúc này Abu từ trong nhà đi ra, thấy Abu xuất hiện, họ liền tản ra. Abu hỏi sao họ lại bắt nạt vợ cả nữa. Xô Ra nói mình không hề bắt nạt vợ cả, là do vợ cả không dọn sân. Abu nói anh đã nghe hết rồi, rõ ràng là hai người cùng nhau bắt nạt cô ấy. Bà mẹ chồng nói họ không bắt nạt vợ cả, là do vợ cả không làm theo sự phân công việc nhà. Bà ta còn xua đuổi Abu, bảo anh đừng xen vào chuyện của họ. Bà mẹ chồng lại chơi trò ác nhân đi kiện. Xô Ra còn quá đáng hơn, mụ cầm dép ném vào vợ cả, nhưng vẫn chưa chịu dừng. Mụ lại chạy tới kéo ngã vợ cả, ép cô phải đi dọn sân. Abu thật sự không chịu nổi nữa, anh ra tay dạy dỗ Xô Ra, rồi đuổi mụ ra ngoài. Bà mẹ chồng thấy Xô Ra chịu thiệt, liền đánh Abu, nhưng Abu không cho bà ta cơ hội. Thế mà bà mẹ chồng còn bắt Abu xin lỗi Xô Ra. Abu nói mình không làm gì sai, mọi chuyện đều là lỗi của Xô Ra. Nói xong anh lại dạy dỗ Xô Ra thêm lần nữa, bắt mụ ở nhà cho ngoan. Bà mẹ chồng lại chạy theo ngăn cản Abu, đúng là kẻ phá hoại. Nếu trong nhà không có bà mẹ chồng, mọi chuyện đã không rối như vậy. Người quay phim mang đồ cho vợ cả, còn dặn cô cất kỹ đồ đi, đừng để Xô Ra và họ nhìn thấy. Vợ cả đem đồ vào trong nhà, rồi ra tiếp tục dọn sân. Lúc này bà mẹ chồng cũng ra ngoài. Bà ta hỏi người quay phim, sao lúc nào cũng mang đồ cho vợ cả, nói mình mới là người cần được lo, bắt lần sau cũng phải mang đồ cho bà ta, nếu không thì đuổi đi. Người quay phim nói vợ cả cần giúp đỡ, còn bà mẹ chồng thì không. Bà mẹ chồng đuổi người quay phim đi, vợ cả liền đứng ra ngăn lại. Đúng lúc này Abu cũng ra ngoài. Bà mẹ chồng thấy gây sự nữa cũng vô ích, nên bỏ đi. Một lúc sau anh trai đến, anh ấy cũng mang trái cây cho vợ cả. Anh trai hỏi vợ cả sống có ổn không. Vợ cả nói thường xuyên bị gia đình bắt nạt. Anh trai liền đến trước mặt Abu, bảo anh phải đối xử tốt với vợ cả. Nếu còn ai bắt nạt,
anh ta sẽ không nương tay. Hai người lời qua tiếng lại rồi đánh nhau. Anh trai rõ ràng mạnh hơn, Abu bị đè xuống đất. Vợ cả nói Abu không hề bắt nạt cô, bảo anh trai đừng đối xử với Abu như vậy. Nhưng cả hai đều đang nóng giận, nhất thời không ai chịu dừng. Không khí ngày càng căng thẳng. Bị thiệt, Abu lại cầm cây gỗ chạy tới. Nhân lúc anh trai không chú ý, liền đánh mạnh vào tay anh ấy. Anh trai bị thương, có vẻ là khá nặng. Ba mẹ chồng vốn định giúp Abu, thấy anh trai bị thương, liền bảo Abu chạy mau. Cuộc xung đột lúc này mới dừng lại. Anh trai ôm lấy cánh tay bị thương, gương mặt đau đớn thấy rõ. Abu cũng biết mình ra tay quá nặng, liền bảo vợ cả đi lấy băng gạc để băng bó cho anh trai. Trong lúc băng bó, ba mẹ chồng còn nói là do anh trai sai, tự đến nhà gây chuyện. Ba mẹ chồng thật sự quá trơ trẽn, đến lời như vậy cũng nói ra được. Anh trai nói với bà ta, vì nể tuổi tác nên không chấp, nhưng nếu còn bắt nạt vợ cả thì sẽ xử bà mẹ chồng trước. Bà mẹ chồng bắt đầu sợ hãi. Bà ta nói mình không bắt nạt vợ cả, là do Soja làm, bảo anh trai đi tìm Soja, rồi giục anh trai về trước. Nói chuyện trong nhà bà ta tự giải quyết, sẽ không để vợ cả bị Soja bắt nạt nữa. Anh trai muốn đưa vợ cả về nhà ngoại, nhưng vợ cả cũng không muốn về, vì cô biết chị dâu không thích mình. Về đó chỉ khiến anh trai khó xử. Abu cũng không cho vợ cả đi. Anh kéo vợ cả lại, bảo anh trai cứ về, nói mình sẽ chăm sóc tốt cho vợ cả. Anh trai đành rời đi trước. Sau khi anh trai đi, vợ cả ngồi bệt xuống đất buồn bã. Abu nói với cô, anh sẽ không để ai bắt nạt cô nữa, anh sẽ bảo vệ cô thật tốt. Đúng lúc Abu đang an ủi, bà mẹ chồng lại tới kéo vợ cả dậy, bắt cô đi dọn sân. Vợ cả định cãi lý với bà mẹ chồng. Đúng lúc đó Soja từ ngoài về, trong tay cầm sữa bột và hóa đơn. Mụ nói với Abu là đã mua sữa cho cặp song sinh, bắt Abu hoàn tiền cho mình, rồi ném hóa đơn cho Abu. Abu nói song sinh đâu phải con riêng của tôi, dựa vào đâu bắt tôi trả, hơn nữa mụ còn nhiều tiền hơn tôi. Hồi đó mụ đem xe của vợ cả đi đổi tiền, tôi còn chưa tính sổ với mụ. Nói đến xe, dạo này tôi cũng định đổi xe mới. Tôi bán chiếc BMW cũ trên chợ xe cũ, bán cao hơn cửa hàng ngoài 20%. Chỗ đó là mô hình đấu giá toàn quốc, đăng xe lên là có hơn 20 người trả giá. Chọn giá cao nhất, tiền về trong ngày, giá đấu chính là tiền nhận được. Muốn bán xe thì vào bình luận định giá miễn phí, muốn mua xe cũng có thể lên chợ xem. Giờ Tesla chỉ cần 99.000 tệ, mua bán xe cũ thì cứ lên chợ. Vợ cả cũng tới đòi Soja trả xe, nhưng Soja vẫn nói không biết, bảo xe bị người khác trộm mất, không liên quan tới mụ. Lại nói xe là Abu cho mụ, muốn tìm thì đi tìm Abu. Giờ Soja lại chối bỏ, xem ra vợ cả chẳng đòi được gì. Soja còn bảo vợ cả rời khỏi đây, nói nơi này không thuộc về cô. Abu hỏi Soja có nói lý lẽ không, xe rõ ràng là mụ đem đi đổi tiền, giờ lại bắt tôi gánh thay. Abu bảo mụ mau giao tiền ra, nhưng Soja vẫn nói là không có, rồi quay vào nhà. Vợ cả hỏi Abu, rốt cuộc xe của cô đã thế nào? Abu nói, Soja cấu kết với anh trai mụ lái xe đi, sau đó anh trai mụ đem bán lấy tiền, bản thân tôi cũng không được gì, nhưng anh bảo vợ cả cứ yên tâm, anh sẽ tiếp tục đòi Soja. Vợ cả và con gái lớn đang dọn sân, Abu gọi cô lại, nói có chuyện muốn bàn. Anh nói mình muốn ra ngoài tìm việc, đợi dành đủ tiền, sẽ đưa vợ cả ra ở riêng, để cô khỏi bị bắt nạt trong nhà. Vợ cả không nói gì, chỉ tiếp tục dọn sân. Xem ra, cô không muốn Abu rời đi, vì Abu vừa đi, ba mẹ chồng và Soja lại sẽ bắt nạt cô. Thấy vợ cả không trả lời, Abu nói tiếp, bảo vợ cả giúp anh thu xếp hành lý, thu xong là anh sẽ đi. Vợ cả vào nhà thu dọn đồ. Abu lại gọi con gái lớn tới, dặn con ở nhà phải nghe lời mẹ, đợi kiếm đủ tiền sẽ đưa cả nhà đi. Ý định của Abu rất hợp lý, tốt nhất họ nên sớm rời khỏi nơi này, ở lại chỉ thêm uất ức. Trước khi đi, Abu lại vào nhà tìm Soja, nhưng không phải để chào tạm biệt, mà để hỏi chuyện chiếc xe. Anh nhìn qua cặp song sinh, rồi bảo Soja lấy tiền xe của vợ cả ra. Soja nói, mụ sẽ không nói đã đổi được bao nhiêu tiền, bảo Abu tự đi mà tra. Nếu Abu có chợ xe cũ, lên đó tra là biết ngay. Tôi bán chiếc BMW cũ trên chợ xe cũ, bán cao hơn cửa hàng ngoài 20%. Đó là mô hình đấu giá toàn quốc, đăng xe là có hơn 20 người trả giá trong ngày. Chọn giá cao nhất, tiền về ngay, giá đấu chính là tiền nhận được. Muốn bán xe thì vào bình luận định giá miễn phí, muốn mua xe cũng có thể lên chợ xem. Giờ Tesla chỉ cần 99.000 tệ, mua bán xe cũ thì cứ lên chợ. Abu nói với mụ để anh trai mụ lái xe của vợ cả đi, dù tôi có tìm anh ta cũng không nói thật, tốt nhất mụ nên lấy tiền ra, tôi sẽ đưa vợ cả rời khỏi đây, như vậy mọi người cũng khỏi cãi vã. Tôi sẽ không lấy hết số tiền đó, sẽ để lại cho mụ một nửa,
để nuôi cặp song sinh. Soja nói tiền thì sẽ không đưa, anh có thể dẫn vợ cả đi ngay bây giờ. Tôi cũng không cản, anh đi rồi, tôi sẽ dùng tiền mua quần áo mới, còn mua thêm vài bộ nữa. Số tiền này là của tôi, đừng hòng lấy được từ tay tôi. Xem ra Soja đã tính sẵn cách tiêu tiền. Abu nói nếu mụ đã nói vậy, tôi sẽ ra ngoài tìm việc. Sau này tiền tôi kiếm được, một xu cũng không đưa cho mụ. Cặp song sinh tôi cũng không quản nữa. Soja bảo anh cứ đi, đi ngay bây giờ. Chỉ cần anh ra ngoài làm việc, tôi sẽ đi gây chuyện với vợ cả. Xem anh còn tâm trí làm việc không. Soja lại theo Abu vào trong nhà. Vừa vào là mụ tìm gây sự với vợ cả. Mụ hỏi vợ cả, có phải cô bảo Abu đòi tiền xe không? Mụ nói thẳng, xe thì không thấy, tiền cũng không có. Nói xong Soja lại đi mở cửa phòng bên cạnh. Mụ nói vợ cả khóa cửa phòng mụ, bắt vợ cả mau mở cửa. Mụ muốn xem bên trong có bị vợ cả giấu gì không. Vợ cả cũng quá thật thà, liền qua mở cửa cho mụ, bảo mụ cứ tự do xem. Abu cũng bảo mụ vào xem. Soja bảo Abu đi trước, xem ra mụ sợ Abu đứng sau xử mình. Abu không ra tay, nhưng vợ cả thì có. Cô đẩy Soja vào trong phòng, ba mẹ chồng cũng xông vào. Bà đuổi Abu đi, hỏi có phải anh đang bắt nạt Soja không. Vợ cả nói chính Soja đang bắt nạt cô. Ba mẹ chồng nói không thể nào. Bà nói rõ ràng thấy các người bắt nạt mụ, rồi bà ra tay đánh vợ cả, nói phải đòi lại công bằng cho Soja. Soja cũng lao vào đánh cùng bà. Đúng lúc đó bà mẹ chồng bỗng ngã xuống. Bà nói vợ cả đánh bà, bảo Soja đánh mạnh vợ cả cho hả giận. Abu nghe động lại chạy vào, thấy vợ cả bị bắt nạt, anh liền ra tay dạy dỗ Soja, bảo họ đừng làm loạn nữa. Cứ ầm ĩ thế này, tôi ra ngoài làm việc cũng không yên tâm. Bà mẹ chồng nói với Abu là vợ cả ra tay đánh bà trước, giờ bà bị thương rồi, bắt Abu phải xử công bằng. Bà mẹ chồng đúng là kẻ vu oan giỏi nhất, rõ ràng bà tự ngã, giờ lại mượn cớ hại vợ cả. Nhà nào có mẹ chồng như vậy, giờ con dâu tốt đến đâu cũng không sống nổi. Abu cũng biết bà giả vờ, liền đỡ bà đứng dậy, nói mình sắp đi làm rồi, bảo bà mẹ chồng tiện anh. Lúc đó bà mới chịu đứng lên. Abu cũng bảo Soja ra ngoài nghe rõ, rằng anh đi làm rồi, cấm Soja bước vào căn phòng này, cấm mụ gây sự với vợ cả. Abu dặn họ phải sống hòa thuận, không được đánh nhau nữa. Bà mẹ chồng đuổi vợ cả đi, không cho tiễn Abu, vợ cả đành quay về trước. Soja lại bám theo Abu, mụ nói không kiếm được tiền thì đừng về, kiếm được thì phải đưa hết cho mụ. Abu rời đi, Soja lại quay lại, kéo vợ cả từ trong phòng ra. Soja bắt vợ cả mau đi nấu cơm. Vợ cả hỏi, mụ không tự làm được sao? Tôi đang làm việc, mụ không thấy à? Soja bắt đầu cầm lấy tấm chăn. Mụ bắt vợ cả dừng tay lại, nói mình đói, muốn ăn cơm ngay. Vợ cả thật sự quá hiền, cứ như vậy chỉ càng bị Soja bắt nạt. Giờ trong nhà không có ai khác, chỉ còn vợ cả và Soja. Đây lẽ ra là lúc vợ cả nên phản kháng, chứ không phải cứ nhẫn nhịn mãi. Nhẫn nhịn chỉ làm Soja thêm hung hăng. Vợ cả càng không phản kháng, Soja càng được nước lấn tới. Đây là tâm lý rất thường gặp, người hiền lành nhất thường bị bắt nạt. Vợ cả vừa ngồi vá lại tấm chăn, Soja lại xông tới xé rách nó. Soja thật sự quá đáng, mụ rõ ràng đang cố tình gây sự, ngay cả con gái lớn cũng không chịu nổi. Con bé đứng ra banh mẹ, nhưng con gái lớn còn quá nhỏ, hoàn toàn không đe dọa được Soja. Nhìn cảnh này ai cũng muốn chạy tới giúp. Soja lại ép vợ cả dừng việc, bắt cô đi nấu cơm, nếu không mụ sẽ phá tiếp. Vợ cả không thèm để ý, tiếp tục vá tấm chăn. Soja buông đồ xuống, rồi kéo vợ cả ra ngoài. Vợ cả bị đẩy ra sân. Mụ nói không nấu cơm thì cút khỏi nhà. Đến lúc này vợ cả mới muốn phản kháng, nhưng cô không nỡ ra tay, nhanh chóng lại bị Soja đẩy ra ngoài. Bên ngoài đang có tuyết rơi, mặt đất rất trơn, vợ cả bị trượt ngã. Soja hoàn toàn không quan tâm cô có bị thương. Mụ bế con gái út đưa cho vợ cả, bắt cô ôm con đi lang thang. Vợ cả quá yếu đuối, cô lại uất ức bật khóc, ôm con gái đi vào nhà. Đến lúc này cô mới nghĩ tới phản kháng, chỉ muốn có người đứng ra giúp vợ cả, cho Soja một bài học đích đáng. Cuối cùng nhắc lại, muốn bán xe đừng chần chừ, lên chợ định giá miễn phí ngay. Ba mẹ chồng không có ở nhà, cặp song sinh khóc om sòm. Soja bắt đầu cuống cuồng, mụ pha sẵn sữa bột, rồi nhờ người quay phim đun nước nóng. Người quay phim biết rõ Soja thường xuyên bắt nạt vợ cả, nên không chịu giúp. Soja liền đe dọa người quay phim, mụ nói không giúp thì sẽ đi bắt nạt vợ cả.
Người quay phim vẫn không đồng ý, xô ra mặc kệ, cặp song sinh khóc dữ hơn. Mụ cầm đồ đi tìm vợ cả, còn bắt người quay phim nhìn theo, nói mình sẽ làm đúng lời đe dọa. Xô ra tức giận xông tới chỗ vợ cả, vừa tới đã bắt nạt cô. Mụ nói con mình đang khóc, bắt vợ cả đi pha sữa. Vợ cả nói với mụ, con mụ khóc thì liên quan gì đến tôi. Xô ra liền động tay, vợ cả bị bắt nạt đến chịu không nổi, lúc này mới phản kháng. Hai người giằng co dữ dội, cặp song sinh trong nhà khóc, càng lúc càng to. Xô ra thấy vợ cả vẫn không nhượng bộ, mụ liền buông lời đe dọa, dọa sẽ trả thù cả cô và con. Nói xong liền bỏ đi. Vợ cả không muốn ở trong nhà nữa, cô sửa soạn cho con gái lớn, chuẩn bị ra ngoài nặn người tuyết. Mọi thứ xong xuôi, vợ cả đặt con gái út ổn định, rồi dắt con gái lớn ra ngoài. Xô ra lại từ phía sau đuổi theo. Mụ hỏi vợ cả có định bỏ nhà đi không, nếu đi thì nhớ mang theo con gái út. Vợ cả nói với mụ, chỉ đưa con gái lớn ra nặn người tuyết, cô sẽ không bỏ nhà đi. Xô ra nói tốt nhất đừng quay lại, nếu không mụ sẽ đem con gái út cho người khác. Thấy vợ cả không rời xa mình, xô ra lại đuổi theo. Mụ túm tóc vợ cả, bắt cô không được đi nặn người tuyết, ép cô ở lại trông cặp song sinh. Vợ cả bắt đầu đánh nhau với mụ trên tuyết, mặt đất toàn bùn đất, cứ thế rằng có đánh nhau không dứt. Vợ cả vừa mở cổng thì có hai người từ ngoài lao vào, chúng đè vợ cả xuống đất, cả hai đều che kín mặt. Một kẻ bế con gái lớn rồi bỏ chạy, con gái lớn sợ hãi khóc thét. Người quay phim muốn ngăn lại, nhưng không kịp, đành quay sang giúp vợ cả. Bọn lạ mặt lập tức liền bỏ chạy, nhìn bóng lưng là một nam một nữ. Chúng ôm con gái lớn chạy xa dần, vợ cả lập tức đuổi theo. Khi vợ cả sắp đuổi kịp, một kẻ lạ khác đã bế con gái lớn bỏ đi trước, kẻ còn lại ở lại chặn vợ cả. Người quay phim cũng cố gắng can ngăn, vợ cả bảo anh hãy đuổi theo con gái lớn trước, đừng lo cho cô lúc này. Người quay phim chạy đi đuổi theo, nhưng không đuổi kịp, họ đã trốn mất. Anh quay lại tìm vợ cả. Lúc này vợ cả đã bị kẻ lạ trói lại, thấy người quay phim quay lại, kẻ đó bỏ chạy. Vợ cả ngồi sụp xuống khóc lớn, miệng liên tục gọi tên con gái lớn. Người quay phim chạy tới cởi trói cho cô, an ủi vợ cả và bảo cô đi báo cảnh sát. Vợ cả không kịp báo cảnh sát, lại chạy đi tìm kẻ lạ, nhưng lúc này chúng đã biến mất. Vợ cả đuổi rất xa vẫn không thấy, đành quay về nhà trước. Vợ cả ngồi trong sân khóc nức nở, tiếng khóc khiến Xô Ra xuất hiện. Xô Ra hỏi cô sao lại khóc. Vợ cả nói con gái lớn bị người lạ bế đi. Cô hỏi có phải Xô Ra thuê người làm không. Xô Ra nói mình không biết, con cô mất tích không liên quan đến tôi. Các người biến mất hết thì càng tốt. Mụ còn bảo vợ cả đừng khóc nữa, khóc như vậy làm tôi khó chịu. Nếu còn khóc thì cút khỏi đây, đừng làm con tôi sợ. Ông bố chồng hỏi chuyện con gái lớn bị bế đi. Vợ cả nói có người gõ cửa nhà. Khi cô ra mở cửa thì hai kẻ lạ xông vào, chúng đẩy cô ngã xuống, rồi bế con gái lớn bỏ chạy. Ông bố chồng hỏi có nhìn rõ mặt không. Vợ cả nói họ quấn khăn kín mặt không thấy rõ. Ông bố chồng bảo cô đừng lo, ông về bàn bạc xem phải làm sao. Về tới nhà, ông bố chồng tức giận ném hành lý xuống đất, rồi đi tìm Xô Ra, hỏi có biết chuyện con gái lớn bị bế đi không. Xô Ra nói mụ biết. Ông bố chồng hỏi sao lúc đó không ra ngăn. Xô Ra nói chúng bế con gái lớn, liên quan gì đến tôi. Ông bố chồng hỏi có phải mụ thuê người làm không. Xô Ra nói không phải. Mụ nói chắc là vợ cả tự dựng chuyện, muốn các người thương hại mình. Vợ cả cũng nói chắc chắn là Xô Ra làm. Xô Ra nói vợ cả vu oan cho mụ. Mụ nói vợ cả muốn chiếm căn nhà lớn nên mới thuê người bế con gái lớn đi. Ông bố chồng nói với Xô Ra sau này cấm nhắc tới chuyện nhà cửa. Vợ cả nói cô không hề muốn chiếm căn nhà lớn, chỉ cần con gái lớn bình an trở về, cô sẵn sàng bỏ căn nhà lớn. Xô Ra bảo vợ cả mau ra ngoài tìm được thì dọn ra ở riêng, sau này không được tranh nhà với mụ. Ông bố chồng nghe vậy càng chắc chắn là do Xô Ra làm. Ông bắt Xô Ra mau giao con gái lớn ra. Vợ cả cũng yêu cầu giao con gái lớn, cô sẵn sàng bỏ căn nhà lớn. Xô Ra vẫn nói mụ không biết, bảo vợ cả mau ra ngoài tìm, chậm là không tìm được nữa. Vợ cả nói nếu không giao con gái lớn ra, cô sẽ gọi cho công an. Xô Ra bảo cứ gọi tùy thích, dù sao cũng không liên quan đến tôi. Vợ cả xin số điện thoại từ người quay phim rồi gọi cho công an. Vợ cả vô cùng hoảng loạn, con gái lớn bị người lạ bế mất, cô đã gọi điện rồi nhưng công an vẫn chưa tới. Ông bố chồng bảo vợ cả bình tĩnh chờ, họ sắp tới rồi, có sốt ruột cũng vô ích, giờ có ra ngoài tìm cũng không thấy.
Vợ cả nói chắc chắn là Xô ra thuê người. Trước đó mụ bắt cô trông song sinh. Cô nói mình không có thời gian. Mụ liền đe dọa trả thù cô và con. Giờ con gái lớn bị bế đi, chính là Xô ra làm. Ông bố chồng hỏi ba mẹ chồng đâu rồi. Vợ cả nói hôm qua bà ấy đã không ở nhà. Bà nói mình bệnh, phải nhập viện. Bà xin tiền tôi, nhưng tôi không có. Rồi bà xin người quay phim. Người quay phim cũng không có tiền. Cuối cùng Xô ra đưa tiền, bà mới rời đi. Ông bố chồng hỏi bà bệnh gì. Vợ cả nói bà trông không hề bệnh, lúc đi còn rất khỏe. Ông bố chồng đứng dậy đi hỏi Xô ra. Ông bố chồng hỏi Xô ra bà mẹ chồng có bệnh không. Xô ra nói là có. Bà bệnh rất nặng. Vợ cả và người quay phim đều không giúp. Vợ cả bước tới nói Xô ra đang nói dối. Bà mẹ chồng trông rất bình thường. Xô ra nói vợ cả vốn ghét bà ấy. Dù bà có bệnh nặng thế nào, vợ cả cũng nói là khỏe. Vợ cả định cãi lại. Xô ra liền đuổi mọi người ra ngoài. Mụ nói song sinh đã ngủ, không ai được làm ồn con mụ. Thấy vợ cả chưa đi, Xô ra lại đẩy cô. Cả ông bố chồng cũng bị đuổi ra. Mọi người ra tới sân. Vợ cả hỏi Xô ra có phải mụ và bà mẹ chồng thuê người bế con gái lớn. Xô ra nói mụ không biết, mụ còn không ra ngoài, cứ việc đi điều tra. Vợ cả nói mụ đã đưa tiền cho bà ấy, rồi bà ấy cầm tiền rời đi. Sau đó con gái lớn bị bế mất. Xô ra nói mình không đưa tiền. Người quay phim lên tiếng, anh thấy Xô ra đưa tiền cho bà ấy. Xô ra lập tức gây sự với người quay phim. Mụ còn mắng anh lắm chuyện. Ông bố chồng và vợ cả đều nghi ngờ là Xô ra và bà mẹ chồng cùng thuê người bế con gái lớn đi. Xô ra vẫn cứng miệng. Mụ nói mình không làm, còn bà mẹ chồng thì mụ không biết. Ông bố chồng nói chắc chắn là Xô ra bày mưu. Xô ra đưa tiền cho bà mẹ chồng đi thuê người. Vợ cả cũng khẳng định là họ. Nếu không thì sao bà mẹ chồng lại bệnh đột ngột. Dù có đi khám 2 ngày rồi cũng phải về. Chính mụ và bà mẹ chồng đã bàn bạc thuê người bế con gái lớn, rồi giao con gái lớn cho bà mẹ chồng, nên bà ấy mới không về nhà. Vợ cả bảo Xô ra nói chỗ của bà mẹ chồng. Nếu không nói, lát nữa công an tới. Khi tìm được con gái lớn, 2 người đều bị đưa đi. Người quay phim cũng nói, trước khi bà mẹ chồng rời đi, 2 người nói chuyện riêng trong nhà, còn đuổi anh ta ra ngoài. Xô ra mắng người quay phim nói bậy, rồi lại gây sự với anh ta. Vợ cả đứng sau nhìn chằm chằm, bắt Xô ra mau giao con gái lớn ra. Con gái lớn bị bế đi chính là do Xô ra. Vợ cả thật sự nên cho mụ một bài học. Công an tới rồi. Ông bố chồng chào hỏi anh ta, rồi kể lại chuyện con gái lớn bị bế đi. Một lượt từ đầu. Công an hỏi có manh mối không. Ông bố chồng nói Xô ra đáng nghi nhất, vì mụ thường xuyên mâu thuẫn với vợ cả. Hơn nữa trước khi con gái lớn bị bế đi, Xô ra từng đe dọa trả thù vợ cả và con. Lần này ông bố chồng khá nghĩa khí, nhưng ông vẫn không nhắc tới bà mẹ chồng. Có vẻ ông cố tình che chở bà ấy. Công an gọi Xô ra lại, nói sơ qua việc ông bố chồng nghi ngờ mụ, rồi hỏi mụ có gì muốn nói. Xô ra vẫn nói mình không biết. Mụ không hề rời khỏi nhà, càng không thể thuê người bế đi. Mụ quay vào trong chăm sóc song sinh, như chưa có chuyện gì xảy ra. Xem ra Xô ra đã tính toán từ trước. Dù có tìm được con gái lớn, cũng không chứng minh được mụ liên quan. Bà mẹ chồng trở thành kẻ thế mạng. Người quay phim cung cấp video lúc đó. Công an xem qua và hiểu tình hình. Anh nói người lạ đều quấn khăn kín mặt, rất khó nhận dạng, nhưng họ sẽ nhanh chóng tìm được con gái lớn. Bảo vợ cả và ông bố chồng yên tâm. Nói xong họ rời đi. Bà mẹ chồng xuất hiện. Lần này, bà ta dẫn theo một người lạ tới nhà Maria. Người lạ cũng che kín mặt, nhìn rất quen mắt. Maria thấy bà mẹ chồng tới, liền mời bà ta ngồi, rồi pha trà mang ra cho họ. Bà mẹ chồng bảo Maria đừng bận rộn. Bà ta tới để thu tiền thuê nhà, yêu cầu Maria đưa tiền. Maria nói tiền thuê chỉ đưa cho ông bố chồng, vì ông mới là chủ nhà. Muốn lấy tiền thì bảo ông tới. Bà mẹ chồng nói ông bố chồng bận, nên bà làm theo ý ông, tới lấy tiền thay. Bà ta còn nói với Maria, người lạ này chính là chủ căn nhà, cũng là con trai cả của bà.
nếu Maria không trả tiền thuê, họ sẽ đuổi hết mọi người đi. Nói xong, bà ta bảo người lạ kiểm tra căn nhà, xem có hư hỏng gì không. Nếu hỏng thì phải bồi thường. Bà mẹ chồng đúng là nói bừa. Người lạ trước mặt, nhìn thế nào, cũng giống kẻ đã bế con gái lớn đi. Maria bảo họ đừng làm vậy. Cô không hề làm hỏng đồ đạc. Nhưng người lạ mặc kệ, tiếp tục lục lọi trong nhà. Hắn xem từng phòng một, đều không thấy vấn đề. Cuối cùng hắn phát hiện tường phòng khách bong một mảng bột, rồi nói lại với bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng liền tìm Maria, nói giờ cô phải trả tiền thuê và còn phải bồi thường nhà. Maria nói, từ lúc thuê nhà đã như vậy. Bà mẹ chồng nói là Maria cố ý phá, không bồi thường thì đuổi đi. Rõ ràng lần này bà ta có mục đích, chưa lấy được tiền thì không bỏ qua. Maria bị làm khó, cũng không biết xử lý ra sao. Cô không phải đối thủ của họ. Bất đắc dĩ Maria đành gọi điện cho ông bố chồng, nhờ ông tới giải quyết. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn gặp các bạn ở phần sau.